Ta vừa thi giải thành tiên, liền đem thất thập nhị biến và pháp thiên tượng địa cùng các đại thần thông khác truyền thụ cho Tiểu Bạch Long mạo liệt trong thế giới Tây Du, chỉ để sau này hắn giúp ta tiêu diệt yêu ma. Thất thập nhị biến và pháp thiên tượng địa này, hai huynh đệ các ngươi hãy chăm chỉ luyện tập. Bần đạo đã nhận ơn huệ của Thái Ất Cứu Khổ Thiên Tôn, cần phải đi đến một nơi gọi là Tam Bồng Sơn để thu phục một đại ma đầu cái thế. Ma đầu phương nào mà lại khiến sư phụ là địa tiên phải đích thân ra tay? Hắn tự xưng là Tam Thi Đại Thần, chính là do sự tham lam của nhân gian, do oán khí của tam độc giao cảm ngưng tụ mà thành. Một mình bần đạo em là khó lòng phong ấn hắn thành công, thế nên định đưa hai huynh đệ các ngươi cùng đi để trừ khử nghiệt chướng này. Sư phụ yên tâm, mặc kệ hắn là Tam Thi Đại Thần hay Tứ Thi Đại Thần, đợi Đồ Nhi luyện thành 72 phép biến hóa này cùng pháp thiên tượng địa, đánh cho hắn một trận tơi bời, chắc chắn sẽ khiến hắn tan xương nát thịt. Như vậy thì tốt quá, các người đi đi. Các đệ tử Bàng môn mau chóng tập hợp hộ sơn. Tổ sư, dưới núi không hiểu sao bỗng nhiên sương mù dày đặc, một mảnh trắng xóa, ngay cả đầu hươu cũng chẳng nhìn thấy nữa. Làn sương đó là do bần đạo làm phép tạo ra. Từ hôm nay, khối cốt lĩnh này sẽ bị sương mù phong tỏa. Người ngoài muốn tìm được tới đây sẽ khó như lên trời. Tổ sư ngài đại phát từ bi, mở rộng cửa phương tiện, nay lại phong tỏa sơn lộ, chẳng lẽ sau này không truyền pháp nữa sao? Không phải không truyền, chỉ là không còn truyền dạy một cách tùy tiện nữa thôi. Đạo pháp tự nhiên, chỉ độ người hữu duyên. Tấm bia này tên là Ngũ Bất Tam Khuyết Bia. Phàm là người để lại danh tính trên bia, nếu như mang nghiệp lực trong mình, mượn pháp thuật làm ác, hại đến tính mạng người khác, can thiệp vào phân tranh phàm trần, thì lời nguyền của bia này sẽ khiến ngươi phải chịu cảnh cô của, chịu nỗi khổ cô độc tàn phế của Ngũ Bất Tam Khuyết, cả đời cô quạnh, không nơi nương tựa, tuyệt tử tuyệt tôn. Các ngươi có nguyện khắc tên mình lên tấm bia này không? Lời vừa thốt ra, trên mặt các đệ tử đều lộ vẻ khó xử. Nếu như khắc tên lên đó, thì chẳng khác nào tự trồng dây vào cổ mình. Sau này chỉ cần đi sai một bước, sẽ phải gánh chịu tai họa từ trên trời giáng xuống. Đệ tử nguyện ý, con vốn chỉ muốn học chút bản lĩnh, xuống núi kiếm miếng ăn qua ngày, không hề có ý nghĩ sằng bậy gì, đã không làm điều ác. Tấm bia này làm gì được con chứ, có gì phải sợ. Tên đã khắc lên bia thì sẽ tương liên với bia này. Sau này chỉ cần ngươi hành sự đoan chính, ngồi ngay ngắn, tự nhiên sẽ bình an vô sự. Đã có người đầu tiên dẫn đầu, các đệ tử phía sau cũng lần lượt bước lên, khắc tên mình lên tấm bia. Mỗi khi khắc xong một cái tên, mặt sau bia lại lóe lên kim quang, tên tuổi lập tức chìm vào trong đá, không để lại dấu vết. Đã có phạt, tất có thưởng. Những người tiên phong ký tên lên đây, sau này khi qua đời, nếu tích được đại công đức, bần đạo có thể hứa cho một thần vị, hưởng phúc lộc trường sinh. Sau khi qua đời mà còn được bao cả phân bổ chức vị sao? Ân tình của tổ sư chả bao giờ cho hết. Trong tay bần đạo có chính thống kim đan, đại đạo chính tông. Những gì các người cần đều là pháp môn Bàng môn, không thể đạt được chân ý của tu hành. Nhưng không phải bần đạo buồn xỉn không chịu truyền thụ, mà là do ngũ trọng các người chưa hàng phục được. Tổ sư, ngũ trọng này là có ý nghĩa gì? Ngũ trọng chính là tâm viên, ý mã, huỳnh bà, mộc mấu, kim công. Ngũ trọng này nếu không hàng phục được, thì dù có thuộc lòng khẩu quyết kim đan, cũng chỉ như đàn cày tai trâu, uổng phí công phu mà thôi. Sau này nếu các người hàng phục được ngũ trọng, có thể đến tìm bần đạo để được truyền thụ kim đan đại đạo. Nếu như có căn cốt đó, tư chất vẹn toàn, không phải là không thể tu thành một hạt kim đan, đạt được của vị địa tiên. Tổ sư, Đồ Nhi ngu muội, không biết ngũ trọng này phải hàng phục thế nào. Có khẩu quyết hay bí quyết gì không ạ? Cùng tâm ngưng nghỉ, thân là điện, tạp niệm không còn, tính cực chân. Cùng tâm ngưng nghỉ, thân là điện, tạp niệm không còn, tính cực chân. Các người hãy lui về tự mình tham ngộ đi. Tổ sư, hai câu ngài nói ban ngày, tiểu hồ đã nghiền ngẫm suốt cả đêm, thật sự không thể tham thấu được. Xin tổ sư giải đáp nghi hoặc. Ngươi là muốn tu kim đan đại đạo? Muốn à, nằm mơ cũng muốn. Ngươi muốn chứng đắc của vị địa tiên, có được thân xác trường sinh bất tử. Muốn à, đệ tử chính là vì điều này mà đến đây. Một chữ muốn này của ngươi chính là căn bệnh đấy. Ngươi muốn trường sinh thì sẽ có mưu cầu, đã có mưu cầu thì sẽ có tâm đắc mất, đã có tâm đắc mất thì cuồng tâm không thể dừng lại.
Tạp niệm cũng chẳng thể hư không. Ngươi càng nghĩ mình phải tu đến cảnh giới nào, phải đạt được của vị gì, thì trái tim đó lại càng dao động không yên, giống như nước ao bị khuấy đục vậy. Còn đâu mà thấy được vầng trăng dưới đáy nước. Bần đạo dạy ngươi 4 chữ: chớ cầu bên ngoài. Chớ cầu bên ngoài. Nhưng tổ sư, nếu đệ tử chẳng cầu gì cả, thì còn tu hành cái gì nữa? Chẳng lẽ lại giống như lũ dã thú không khai linh khiếu ở trong núi rừng kia sao? Vô sở cầu không có nghĩa là không làm gì. Không cầu mà lại là cầu tất cả. Ngươi cứ đói thì ăn, mệt thì ngủ, đến lúc tu hành thì tu hành. Đừng có lúc nào cũng nhớ đến cái của kia. Ngươi chỉ cần bước vững vàng từng bước hiện tại. Công hạnh đủ rồi, tự nhiên nước chảy thành sông. Nếu trong đầu ngươi chỉ toàn nghĩ bao giờ mình mới thành tiên, bao giờ mình mới trường sinh, thì đó chính là bỏ gần tìm xa, leo cây tìm cá. Bỏ gần tìm xa, leo cây tìm cá. Tổ sư, Đồ Nhi dường như hiểu rồi, mà dường như vẫn chưa hiểu hết. Không hiểu thì cứ không hiểu, không cần cưỡng cầu. Ít lâu nữa, trong núi này sẽ có một con khỉ tới. Khi con khỉ đó đến, chính là câu duyên giúp ngươi tôi luyện bản tính. Khỉ ư? Con khỉ nào à? Mộc mẫu của đệ tử thì có liên quan gì đến con khỉ chứ? Tâm viên thuộc hỏa, mộc mẫu thuộc mộc. Đến lúc đó người tự khắc sẽ rõ. Khỉ sao? Táo tuận thật, Hồ Diệu, ta muốn ngươi giúp ta tu hành.